Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Heo quay thì cái khâu làm da nổ giòn tan là khó nhất đúng không nè? Thì hôm nay Diễm chia sẻ một công thức rất là đơn giản, từ khâu sơ chế cho tới nướng luôn, mà da nổ giòn tan và giòn rất là lâu. Công thức này thì mình có thể làm ở gia đình thưởng thức hoặc là mình dùng để kinh doanh đều phù hợp lắm luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món heo quay với Diễm nha. Để làm heo quay ngon nhất thì mình chọn thịt ba rọi hay là thịt ba chỉ. Công thức này thì mình cần 1,5 kg nha. Và Diễm có lưu ý là thịt ba rọi nếu mà mình lựa cái lớp mỡ dưới da càng dày càng tốt. Tại vì nếu mà cái lớp mỡ mỏng quá thì khi mà mình nướng cái da nó rất là dễ bị phồng lên. Đó, lớp mỡ mà dày như vậy thì mình nướng xong cái da đẹp lắm luôn. Để cho cái miếng da nó không có bị phồng lên thì mình phải xăm da nha. Thì có hai cách. Mình có thể xăm da lúc cái thịt sống như vậy, hoặc là sau khi mà mình nướng. Thì Diễm thấy để cẩn thận thì mình xăm cái lúc thịt sống luôn. Mình dùng cái kim nhọn ha. Đó, mình xăm làm sao mình phải thấy nó xuyên qua như vậy. Như vậy để cho cái da nó được thoáng, nó thoát hơi. Thì khi mà mình nướng nó phồng nó không có bị căng lên. Đó, mình xăm đều hết ha, đều hết miếng thịt luôn. Nướng theo công thức này thì yêu cầu là cái miếng da nó phải khô. Vì vậy mình sẽ treo cái miếng thịt lên. Thì khi mình treo mình treo cái miếng thịt theo chiều dọc, tức là miếng thịt nó dài xuống. Thì bây giờ mình rạch cái thịt ở trong theo cái chiều ngang, tức là ngược lại, để khi mà mình ướp cái gia vị nó sẽ thấm vào. Mình rạch ngang như vậy, chứ nếu mà mình rạch dọc thì khi mà mình treo cái miếng thịt lên thì cái nước thịt và những cái gia vị nó sẽ bị chảy ra ngoài. Bây giờ Diễm dùng một cái dao và mình rạch không có sâu quá nha, chỉ vừa sâu xuống cái miếng thịt là được. Thì nó khoảng 1 cho tới 2 cm thôi. Đừng có rạch xuống cái phần mỡ nha. Và khoảng cách ở mỗi miếng thịt thì nó khoảng 2 cái lóng tay là được. Như vậy để khi mà mình nướng xong có cái đường rạch này mình cắt cái miếng thịt ra nó cũng dễ dàng hơn. Để Diễm cầm miếng thịt lên cho mình xem, không có quá sâu nha, như vậy là vừa ngon nè. Để thịt ở đây, bây giờ mình đi pha cái gia vị ướp thịt. Cách tính cái gia vị là mình sẽ tính 10% so với cái trọng lượng của thịt. Cái này là mình tính trọng lượng chứ không phải số lượng nha. Vì vậy 1,5 kg thịt thì Diễm sẽ cho 15 g muối, tức là 10% nè. Đường mình cũng cho 15 g luôn. Và bột ngọt mình cũng cho 15 g, nhưng mà Diễm không có thích dùng bột ngọt nhiều, cho vậy Diễm dùng có 7 g bột ngọt thôi. Còn nếu mà mình kinh doanh thì mình dùng đúng lượng nha, theo tỷ lệ 1:1:1 luôn. Và 10% so với trọng lượng của cái miếng thịt. Và để cho cái thịt nó thơm thì mình sẽ có thêm 1 muỗng cà phê bột tỏi. Diễm lưu ý là mình dùng bột tỏi chứ không có dùng tỏi tươi nha. Tại vì thịt mình sẽ treo lên cho nó khô. Nếu mà mình dùng tỏi tươi tỏi nó sẽ lên men làm thịt nó bị chua. Và cái mùi tỏi để lâu nó cũng không có thơm nữa. Thêm một nguyên liệu giúp cho heo quay nó rất là thơm, đó chính là bột ngò. Mình cần 1 muỗng cà phê nha. Bột ngò thì mình mua ở trong siêu thị là có. Và nguyên liệu khô cuối cùng đó chính là bột ngũ vị hương. Bột ngũ vị hương thì mình cần 1/2 muỗng cà phê thôi. Bột ngũ vị hương thì Diễm dùng hiệu này. Bây giờ mình trộn cho tất cả những cái nguyên liệu này nó đều với nhau ha. Sau đó mình sẽ mang mình ướp vào trong thịt. Công thức và cách làm này thì Diễm được anh Hùng chia sẻ cho Diễm. Diễm cảm ơn rất là nhiều. Và Diễm thấy cũng chưa ai chia sẻ cái cách làm như vậy. Mình lấy những cái nguyên liệu khô đó, mình cho vào cái rãnh mà hồi nãy mình xẻ thịt nè. Cho đều hết luôn nha. Sau đó mình sẽ đeo bao tay và bây giờ mình ướp, mình massage cho những cái nguyên liệu khô này nó tan đều, nó thấm vào trong miếng thịt. Lúc mà mình thoa cái gia vị lên thì mình thấy nó khô, nhưng mà khi nó tan rồi thì mình thấy cái miếng thịt nó ẩm, nó rất là mướt. Đó, phải tan hết như vậy nha. Nếu mà mình kinh doanh thì bây giờ mình sẽ lấy cái móc mình treo cái miếng thịt lên. Nhưng mà nhà Diễm là gia đình, vì vậy treo lên Diễm thấy hơi khó. Diễm sẽ lấy cái kiềng 3 chân nè. Và bây giờ Diễm để cái miếng thịt lên. Thì Diễm thử theo cách này thì Diễm thấy mình quay vẫn giòn vẫn ngon. Còn nếu mà cái miếng thịt bự hơn thì mình phải kê cao hơn. Nhưng mà tốt nhất là mình sẽ treo lên. Và mình để cái miếng thịt ở đây cho cái da nó khô trong khoảng thời gian là 2 ngày nha. Nhà Diễm thì nhiệt độ nó là 20 cho tới 23 độ C. Vì vậy Diễm sẽ để ở cái nhiệt độ phòng. Nếu mà ở Việt Nam khí hậu nóng thì mình nên cất vào trong tủ lạnh nha. Hoặc là mình để mình phải có cây quạt đó, mình thổi vào cho cái da nó khô.
Cái này là Diễm đã để được khoảng 2 tiếng thì mình thấy cái nước thịt nó sẽ chảy ra như vậy. Và lúc này nó rất là thơm luôn. Mình cứ để yên như vậy ha, 2 ngày sau là cái da nó khô cứng luôn. Đó, cái này Diễm để được 2 ngày rồi nè. Khi mà mình khỏi vào, đó mình nghe ha, và mình sờ rất là cứng như là cái miếng gỗ luôn á. Như vậy thì khi mà mình quay á, cái da nó mới nổ, và nó nổ hết luôn, nó giòn rất là lâu. Để cho cái miếng thịt nó sẽ thơm hơn, nó đậm đà hơn á, thì Diễm có ở đây là cái sốt xá xíu. Nếu mà mình không có cái sốt xá xíu thì mình có thể bỏ qua cái giai đoạn này. Nhưng mà nếu có thì mình cho vào, cái miếng thịt nó sẽ thơm và nó đậm đà hơn. Miếng thịt 1,5 kg á, thì mình cho 1,5 muỗng canh sốt xá xíu nha. Rồi mình cũng đeo bao tay và bây giờ mình thoa đều. Lưu ý là mình chỉ thoa cái sốt xá xíu này ở cái phần thịt thôi, không có xoa vào cái phần da. Nếu mà da nó bị thấm vào á, thì mình dùng giấy nhà bếp á, mình lau cho nó sạch. Cái công thức này là công thức đơn giản để ở nhà mình ăn thôi. Còn nếu mà công thức kinh doanh nó chuẩn cái hương vị của nhà hàng thì mình phải học của anh Hùng nha. Diễm sẽ lấy một cái tờ giấy nhôm nè, Diễm gấp đôi lại cho nó dày chút á, rồi mình để cái miếng thịt, mình sẽ bọc lại và mình nướng. Thì nếu mà để cho nó thơm á, tí xíu nữa Diễm sẽ chia sẻ, nhưng mà vì nướng trong gia đình, cái lò gia đình á, Diễm thấy mình nên bọc cái giấy nhôm lại như vậy. Thì khi mình nướng á, cái mỡ nó không có bị chảy ra ngoài, nó cháy, nó văng lên bếp á, khó lau chùi và nó không có bị khói nữa. Làm xong á, thì cái lò nướng mình nó không có bị dơ, mình đỡ phải lau chùi. Đó, mình cứ bọc lại kín như vậy ha, mình chừa cái phần da ra, mình bọc phần thịt lại. Và bọc như vậy á, thịt khi mình nướng nó cũng không có bị cháy. Sau khi bọc xong á, thì mình sẽ mang mình nướng nha. Và mình làm nóng cái lò nướng trước ha. Khi mà lò nướng nóng đủ thì mình cho thịt, mình để ở rãnh giữa của lò nè. Và mình lưu ý lần nướng đầu tiên này mình sẽ nướng nhiệt quạt nha, tức là có bật quạt. Nhiệt độ là 130 độ C, 266 độ F trong khoảng thời gian là 45 phút. Và Diệp có nói đó, có một cách nướng thứ hai là mình sẽ để lên cái kiềng 3 chân như vậy mình nướng luôn. Và như vậy thì cái thịt nó sẽ thơm hơn, nhưng mà nó sẽ bị chảy nước và nó văng lên lò đó, đồng thời khói nhiều nữa. Và nếu mà mình nướng như vậy thì mình nướng 30 phút chứ không phải 45 phút nha. Mục đích của cái lần nướng đầu tiên này là để cái thịt nó chín, đồng thời cái da nó cũng chín đó, nó mềm hơn để mình xiên nó dễ hơn. Nhưng mà khi mà mình làm khô đủ thì lúc này cái da nó cũng rất là cứng. Và Diễm có lưu ý như vậy, cái da đó thì mình xiên làm sao cho nó trúng cái lớp mỡ thôi, mình đừng có xiên sâu xuống cái lớp thịt. Thì Diễm xiên sâu xuống cái lớp thịt đó, lúc mà mình nướng nó sẽ bị chảy nước lên, làm cho cái da chỗ này mềm. Thì khi mà nướng nhiệt độ cao nó sẽ bị cháy cái phần nước thịt, làm cho cái da nó không đẹp. Thì tí xíu nữa Diễm sẽ quay cái thịt nướng xong cho mình coi. Bây giờ mình nướng miếng thịt lần thứ hai thì mình cũng để ở cái rãnh giữa của lò. Và lúc này mình nướng ở nhiệt độ có quạt nha, lưu ý là có quạt, 200 độ C, 392 độ F trong thời gian từ 15 cho tới 30 phút. Khoảng 10 phút á, thì mình xem nha, mình thấy cái rìa ở ngoài da nó nổ lên như vậy. Đó, Diễm quay rất là kỹ nha, lưu ý đó, cái rìa da đó bắt đầu nó nổ bong bóng. Thì mình sẽ tắt cái nhiệt quạt đi và mình chỉnh cái nhiệt 2 lửa trên và dưới. Và lúc này á, Diễm chỉnh lên nhiệt độ là 250 độ C hoặc là 230 độ C cũng được. Và lúc này mình sẽ canh nha, da nó sẽ nổ rất là nhanh luôn. Thời gian thì không có chính xác được, mình phải canh thôi. Và mình canh làm sao cho da nó nổ và nó chuyển sang cái màu xám luôn. Nếu mà người Việt mình khi mà heo quay nó nổ da như vậy là mình thấy quá tuyệt vời rồi. Mà thật ra mình lấy ra mình ăn cũng ngon ha, da nó cũng giòn, nhưng mà nó giòn không có được lâu. Còn nếu mà nhà hàng kinh doanh thì mình sẽ để cho nó nổ hết và nó chuyển sang cái màu xám luôn. Đó, da nó sẽ chuyển sang cái màu xám vậy, gần như nó hơi cháy như vậy nè. Để Diễm quay gần cho mình xem. Đó, những cái phần cháy như vậy và có những phần nó chưa cháy. Vì vậy bây giờ mình sẽ lấy một cái con dao nhỏ nha, mình sẽ cạo cái phần cháy và cạo hết cái phần da nổ ở trên. Mình cạo làm sao cho cái da nó bóng, để khi mà mình phết cái dầu lên trên dầu nó không có hút vào da, như vậy mới đạt ha. Cái phần da này mình cứ cạo nha, chỗ nào cháy mình cạo hết đi. Như vậy thì khi mà mình nướng xong cái da nó rất là giòn, nó mỏng, nó giòn và giòn lâu nữa. Đây là Diễm đã cạo hết rồi nè. Diễm sờ thử ha, có những chỗ nó mềm. Vì vậy bây giờ mình sẽ phết một cái lớp dầu lên. Dầu ăn bình thường nha, phết đều lên và mình mang vào trong lò mình nổ da thêm một lần nữa.
Như vậy thì những cái chỗ mà da nó còn mềm, nó chưa có nổ hết á, nó sẽ nổ giòn và nó giòn tan luôn. Mình có thể giữ nguyên cái giấy nhôm mình nướng tiếp, nhưng mà Diễm thay ha, tại vì nếu mà mình để nó cháy thì nó dễ có khói và cái mùi nó không có được thơm. Diễm thay cái giấy nhôm mới luôn. Và lúc này mình sẽ đặt cái heo quay nè gần sát trên cái thanh nhiệt luôn nha, tức là khoảng 1 gang tay á, và mình nướng ở nhiệt độ là 250 độ C, 482 độ F, không có bật quạt, và mình phải canh nha. Mình thấy những cái chỗ da nó mềm á, bắt đầu nó nổi lên hết, nổ á, và hơi xám là mình lấy ra. Đó, những cái chỗ da mà nó bị nhiễm xiên mà nó chảy nước á, nó mềm thì bây giờ nó cũng sẽ nổ lên luôn. Mình thấy nổ hết rồi thì mình lấy ra, thời gian rất là nhanh nha, nhớ canh khoảng 3 tới 5 phút à. Mình sẽ phết một cái lớp dầu lên liền luôn lúc mà vừa lấy ra khỏi lò nướng, như vậy để giữ cho cái da nó giòn đó. Rồi sau đó mình mới lấy cái dao nhỏ đó, mình sẽ cạo. Mình cạo những phần nào mà nó cháy đó, hoặc những phần da phồng lên. Vậy là mình đã làm xong. Nếu mà mình thích giữ cho cái da giòn lâu hơn nữa thì mình phết thêm một cái lớp dầu nữa nha. Heo quay này á, mình không có nên cắt ra liền, mà mình để cho nó nghỉ ít nhất là 30 phút để cái nước trong thịt nó rút lại đó, khi mình cắt nó không có bị chảy ra ngoài. Đó, Diễm đã để nguội được 30 phút rồi nè. Cái này là vẫn còn ấm tay nha, để Diễm lật lên cho mình xem. Ở bên dưới ha, rất là thơm luôn và đậm đà nữa. Mình cắt á, dễ dàng lắm, và mình nghe nè, giòn, xốp luôn, không có bị cứng nha. Dưới cách quay này rất là tiện ở chỗ là sau khi mà mình ướp gia vị xong rồi mình để cho da nó khô 2 ngày á. Khi da nó khô 2 ngày xong rồi, mình cứ cất cái miếng thịt vào trong tủ đông đá ha. Khi nào ăn á, thì mình lấy ra, mình để trong đá và mình quay thôi. Cái này cho những ai mà kinh doanh thì tiện lắm, hoặc là mình muốn chuẩn bị tiệc mà sẵn sàng thì mình cứ làm như vậy. Đó, mình xem miếng thịt nè, da nó mỏng và nó giòn tan, và thịt á, nó thấm, nó thơm lắm. Nó không có dai mà cũng không quá mềm, Diễm rất là thích luôn. Heo quay này nếu mà mình để bên ngoài á, 1 ngày, 2 ngày vẫn giòn nha. Cất tủ lạnh á, thì khi ăn mình hâm nóng lại tí xíu bằng lò vi sóng là ngon. Mình có thể ăn chung với bánh hỏi nè, với cơm hay bánh mì, ăn không cũng ngon luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món heo quay. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.